វាជាអ្វីដែលមិនធ្លាប់ជួបពីមុនមកជាមួយនឹងពិធីករដែលពោពេញដោយវោហារស័ព្ទ Top Game 60វិនាទីពួកគេជាយមយកឈ្នះដើម្បីទទួលនូវទឹកប្រាក់40លានរៀលបេក្ខជនរូបណាដែលជាម្ចាស់ទឹកប្រាក់ដ៏ច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់នេះនឹងមាននៅក្នុងកម្មវិធី1នាទីដើម្បីឈ្នះគាត់ឆ្លងមកបេក្ខជនគាត់មកយើងចាប់ពិតយើងមិនព្រិចទេស្ពះហើយក៏យើងផ្ទះដៃដើម្បីផ្ដល់ទៅដូចកម្លាំងចិត្តឲ្យគាត់ណាចា៎បាទយើងសប្ដាហ៍នេះលោកអ្នកឆ្ងល់ខ្ញុំមកតែលជាមួយអាដាទៀតហើយហើយជិះមាន show ពិសេសទៀតឬក៏មានតារាណាក៏ជួយមកទៀតចា៎សម្រាប់សប្ដាហ៍នេះគឺមានតារាកិត្តិយសចា៎គឺតារាខ្ញុំជឿជាក់ថាទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាគាត់ស្គាល់គាត់ច្បាស់ហ่ะបាទព្រោះឃើញមានទាំងអស់គ្នាកាន់ឈ្មោះហើយនឹងរូបថតរបស់គាត់ចឹងបាច់លាក់ឯងបាច់លាក់ឯងចា៎រំលឹកកាលពីសប្ដាហ៍មុនតិចបាទអេវិនហើយនឹងពេញហួយបាទគាត់ច្រើនដល់ទូបូលីចា៎ទៅនៅ CDN និង MyTV កំពុងតែបញ្ចាំងរឿងជួបបាល់ក្រោមជើងខ្ញុំនៅខំប្រាប់អូនថ្ងៃពេលមកហ្នឹងចាជួបញាប់អើបញ្ញាមកពេលយប់ប្រាប់អូនទៅថតទៅថតមួយទួសិង្ហបុរីដែលលេងរឿងជួបបាល់ក្រោមភ្លៀអូខ្ញុំទៅញាប់ពេកចឹងណាអូនខ្ញុំឃ្លៀវិញបាទរឿងអីទៅដល់ជួបបាល់ក្រោមជើងបាទចាកាប់ទៅញាប់ពេកចុះចាកាប់ទៅគាត់ទាំងពីរអ្នកបកាយហើយគាត់មានទឹកចិត្តល្អចាគាត់ផ្ដល់ជូនអង្ការអង្ការប៉េអេសបាទភាពភាពអីភាពនៃញញឹមភាពញញឹមនៃកុមារចាស់យ៉ាងបាទបាទយើងមានតារាស្រីម្នាក់ទៀតថ្ងៃនេះគាត់ជើញមកសម្ដែងក្នុងរឿងនឹងដែរហើយនៅស្រុកខ្មែរយើងគឺជឿនស្គាល់គាត់ថាគាត់នេះយ៉ាងអីនូយ៉ាចឹងហ៎អូនឹងកំសត់ណាកំសត់មែនតើហ្មងអត់ទេខ្ញុំយើងនឹងកំសត់ហ្នឹងកំសត់ចឹងហ៎អត់ទេធ្លាប់មើលតែយើងភ្លេចណាបាទជីវិតនាងនូយ៉ាចឹងតែគាត់ធ្លាប់ស្គាល់ហើយគាត់មកចាគាត់មកកាលពី CDN គប10ឆ្នាំគាត់ផ្ដល់កម្មវិធីចូលរួមហើយទេនេះគាត់មកគាត់លេងហ្គេមជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងឈ្នះប្រមាណគឺបកលជូនដល់អង្គការ PSE ចាំប្រទទួលសាគមជូននាងនូយ៉ាប៉ាត់នេះឈ្មោះគាត់តានោះចាគាត់ឈ្មោះប៉ាត់បាត់គាត់ចាមួយទៀតអត់ទេស្គាល់តានោះយ៉ាបាទ How are you feeling today? I'm really happy to be here. Yep. ជុំរីបសូលេខទី2 second time. Your second time here. This is my second time here. Yep. រឿងដែលគាត់មកចាច្បាស់គាត់មានពេលវេលាមកស្រុកខ្មែរនេះគឺមកប្រម៉ូតរឿងជួបបាល់ក្រោមជើងបាទប្រចាំនៅតាមរយៈ CTR My TV ពីម៉ោង9ដល់ម៉ោង10តែគាត់ឆ្លៀតឱកាសចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងបាទជួបក្រោមជើងចិត្តតចេះរកជួបក្រោមភ្លៀងបាទគឺគាត់មកចូលរួមកម្មវិធីដើម្បីចំណាយកម្លាំងយកលេងហ្គេមជូនទៅអង្ការអញ្ចឹងធ្វើមនុស្សធម៌គាត់មក3នាក់មែនទេគាត់ជើងមក3នាក់ There's 3 of you there's 3 of you here That's three of me? No, I mean three of the actors. Yes. Yes, from... three actors from Singapore. Yeah. From Singapore, yeah. Yes. two win? Two of one. Yes. You're going to play by yourself today? Yeah, I know. It's not fair. I'm quite nervous, actually. You know that? It's not fair. You can team up with me yeah. then. Really? I can tell you that I'm going to play by myself. I'm going to play by myself. I'm going to play Okay, I'll help you out. Yeah. Really? That's good. Okay. Yeah. ឥឡូវថ្ងៃនេះយើងបានឃើញធ្លាប់ឃើញគាត់នៅក្រៅអត់ធ្លាប់ឃើញណាស់ឃើញនៅឡើងហ៎ស្អាតអត់យើងអង់គ្លេសមក You have many fans here today
And they just said that you are beautiful in person. Wow, thank you all so much. I'm really very happy to meet them. Okay, so you are aware of this game that we're about to play. It's called 1 Minute to Win It. Yeah, so we're gonna show you a little bit about the rules. And you said before you're a bit nervous, right? Yes. Don't be. Just relax and try and have fun. All right. Tại quát bóng ổn thằng nick cứ chịu bóng ổn quát mà lên vô tập trại bóng ổn quát chẳng quát ắt thấy vậy. Yeah, Mr. Toy just said that you know feel at home. This is your family and the winnings you're going to donate to the PSE Foundation, right? And I think precisely because of that, because I hope to be able to win more money so that we can give it to them. Yes. Yeah. So I'm really nervous because 60 seconds. Yes, I know. It's quite challenging, but I'll try my best. Yes, try your best. Có thể học sắp đi nịt tí. Cứ lươn mình tên, chả đọc bê chân ta có mẹ rõm ta hình phây á. Có ớt phây hướng tha lấy năng ấy, có ớt phây hướng lên nhận lại, lên nhận trên nhà bàn lôi trớn á. Có chân bàn lôi trớn, nằm bây ở tầm mô lý thị chả. Ok, chẳng nào xin khâm ta có thơ bán đôi, nhẹ tầng phi đài chơi mà một con. Bà đôi chị Alvin đang... Alvin and Bing Hui. Bin level 7. Yes. They reach up to level 7. Level 7. So, okay, you have to try your best, alright? Alright, I will. Okay, lâu dương chân đang thả ta. Nuya có đã chơi tới đó game tiếp mà anh. Chân tự học đi á. Hồ ở khăn lăng, đo xong lê con, khăn lăng đo khăn lăng. Okay. Game tiếp mùi, xong gì? Khmer Mami. Đáp bấy khai cực đa nằm mây bằng con môi xinh lắc. Trong việc này, đại phong bà giật của bài khả chân trời pra cực đa nằm mây bằng con một rung chung vinh luôn. Hai bạc nóng ổng lòng bên nút, ba cực đa rồi hết. Nút bài khả chân bà ra chê chẳng sở rộng. Trong bếp học sập bình tí, bài khả chân bằng anh vượt bán, mình này tháp bà ra chê. Chào đại chú bác! Chào chào nét! Bà thằng ngày, sao bà đã muốn dừng miên tà ra xin gặp bố Pi Rup bỏ ra. Chơi máu ở đây thằng ngày đi. Đã ra hiệp dân Singapore mà rút tiết bạc từ Nuya. Bà, Janet cho bọn hai cho hai Nuya, bọn mơ Nuya. Có Nuya. They only know you as Nuya. Chẳng, ghé mùi ní cứ mơ tới khi chúa lên á. Ồ bà, cà phất, ai đùa, bỏ ra, ngay môn mòn lên gọi đùa lại. Ồ, chà. Họ nói đá chạy phèo bọt chẳng. Okay, so I'm just gonna explain the rules a little bit. You have to wrap yourself in the tissue. And you have to try your best not to tear the paper. Okay. Okay, you have 1 minute to do it. All right. Ready to start? Game chapter 3, 2, 1.